Đi chơi đi. Giang hồ nó đứng đẳng nữa kìa. Giang hồ chó nó đứng đẳng kìa. Ỉ nó lớn nó ăn hiếp con hả con? Nó hiếp nữa không? Kìa nó đứng đẳng kìa. Phàn đừng lộn dưới dơ. Mày ngon lại đây, lại đây. Ăn hiếp. Ỉ lớn hiếp nhỏ hả? Ở đây đừng sợ. Cái đứa đứng canh kìa, nó canh kìa. Nó ngồi cho họ kìa. Ở đây. Đây đá dân ruộng luôn. Sợ không? Sợ nó không? Đó, đứng á. Ở đây, đây. Đây. Rồi đây, đây đây. Rồi đây. Dĩ không? Dĩ không? Dĩ không? Dĩ không? Thấy nó đông quá ớn này. Nó đông quá ớn hả con? Lại đây tôi dứt nó liền á. Lại đây. Đây đá nó lăn ao luôn. Đừng leo xuống dơ. Đó, đó. Đó. Chạy. Lại đây. Đừng sợ nó. Bính mẹ luôn. Lại đây, lại đây. Ngon lại đây đi. Đừng sợ nó. Phàn nhắc gió lắm. Phải nghe là phải chạy về lủi về. Thôi đừng lộ dưới dơ kiến không á. Giờ lắc kiến lửa cắn nè. Đi con, đi về. Đi. Đi. Về Phan. Nguyên băng nó đông lắm. Băng giang hồ nó đông lắm á. Leo lên. Đi dưới dơ. Kiến không? Đi, về con. Về, đi mau, để nó ra giết. Đi. Đi leo xuống. Mà đừng leo xuống đó giờ, kiến không? Đi, vô. Xe đó nha, đi vô.